Hello tất cả mọi người và chào mừng đã quay trở lại với Bananoi. Sau một cái break rất là dài, cuối cùng mình đã quay trở lại với một cái video mới. Và chủ đề hôm nay sẽ là về những tiêu chuẩn sắc đẹp và sự phổ biến của phẫu thuật thẩm mỹ. Em có sửa mũi, cắt mí, tiêm filler, cái miếng răng chắc cũng phải 200 đấy. Miếng răng của em là 50, mũi của em là 86, mí của em là 10 triệu. Filler thì 8cc, ít nhất là cũng phải 8cc. Lần trước em tiêm là 5cc rồi em mới dặn thêm 3cc nữa. 10 triệu một cc, 80 triệu. Thật ra xu hướng làm đẹp không có gì là mới và những cái khái niệm của những tiêu chuẩn sắc đẹp đã tồn tại rất là lâu và qua nhiều văn hóa khác nhau. Ví dụ ở Ai Cập cổ đại, tiêu chuẩn sắc đẹp lý tưởng sẽ là người cao và thon, có khuôn mặt cân đối. Còn ở Hy Lạp cổ đại, người ta tôn vinh một thân hình đầy đặn và những đường cong. Trong khi ở Trung Quốc thì phụ nữ đã từng phải bó chân để được coi là quyến rũ. Áo corset, xăm người, khuyên piercing, phẫu thuật thẩm mỹ. Con người đã luôn thay đổi cơ thể để có thể làm đẹp. Nhưng với sự tiến bộ của công nghệ và mạng xã hội, mình nghĩ là câu hỏi là nó đã và sẽ đưa xã hội đến đâu. Ở Việt Nam thì phụ nữ hồi xưa đã nhuộm răng đen để được coi là đẹp. Còn răng khểnh thì đã từng được coi là duyên dáng. Khuôn mặt tròn với người nhỏ nhắn đã từng là tiêu chuẩn sắc đẹp, không giống như khuôn mặt V-line và thân hình đồng hồ cát đang trend bây giờ. Và phần lớn tiêu chuẩn sắc đẹp ở Việt Nam hiện nay mình nghĩ là bị ảnh hưởng rất nhiều bởi cái digital globalization, dù ảnh hưởng đến từ văn hóa Hàn Quốc với kiểu K-pop rồi K-drama, hay là ảnh hưởng văn hóa Tây với mạng xã hội như là Instagram. Ở phương Tây thì nhà Kardashian sẽ được coi là cái tượng trưng của vẻ đẹp lý tưởng vì có body đồng hồ cát, có môi dày và làn da nâu. Và đương nhiên cái này sẽ ảnh hưởng rất nhiều đến những cái tiêu chuẩn sắc đẹp hiện đại nói chung khắp thế giới chứ không riêng gì ở Mỹ hay là ở phương Tây. Và đó cũng là lý do tại sao lip filler và Brazilian butt lift đã phổ biến trong mấy năm qua, mặc dù nó rất là nguy hiểm vì nó sẽ lấy mỡ từ những phần cơ thể của mình tiêm vào mông để có thể từ thế này trở thành như thế này. Phẫu thuật thẩm mỹ như là BBL sẽ tạo ra rất nhiều tranh luận, nhất là ở phương Tây, nơi mà sẽ có một cái sự đa dạng về mặt chủng tộc. Vì nhiều người nghĩ là bắt chước một cái body type cụ thể như là mông to hay là một cái nét mặt như là môi dày sẽ là một hình thức của blackfishing, tức là khái niệm người không thuộc chủng tộc da đen chỉnh sửa ngoại hình để có vẻ như mình là người da đen hoặc da màu. Tương tự khi kiểu makeup Fox Eye đã bắt đầu nổi tiếng thì đã có rất nhiều người bắt đầu post ảnh với cử chỉ dùng hai tay để kéo mắt xếch lên trên như thế này. Trong khi chính cái cử chỉ đó đã và vẫn đang là một cái cử chỉ để chế giễu người châu Á. And of course, the makeup look in itself is not necessarily what is problematic. It's the gesture that they're doing afterwards, which doesn't sit right with us. Asian people have been mocked for centuries for having eyes like this. I still see people to this day making this gesture to my face. This is not something new. I've been called ching chong bing bong ling long, open your eyes, how can you see with your eyes, blah blah blah. There's a whole children's song about Asians having eyes like this or this. What I chat about you? What I chat about you? No. You're fucking scum. Chính mình khi đã đẻ ở nước ngoài và đã sống ở nước ngoài rất nhiều năm, dù là bên Ba Lan, bên Pháp hay Tây Ban Nha, thì mình đã từng bị bắt nạt, mình đã từng bị chửi là ni hao, ching chang chong, đồ ăn thịt chó và đã bị dùng những cái cử chỉ như thế. Thế nên là mình cũng sẽ thấy hơi khó chịu khi mình nhìn thấy những người khác như là người da trắng dùng kiểu mắt xếch lên trên như thế này để được coi là hot, để được coi là sexy, trong khi mình đi ra ngoài đường thì có thể sẽ bị nhổ nước bọt vào mặt chỉ vì cái đôi mắt tự nhiên của mình. Thế nên là sự nổi tiếng của Fox Eye Surgery, tức là phẫu thuật mắt cáo, hay là Oriental Eyebrow Lift, tức là nâng mày kiểu Đông Á, cũng bị chỉ trích vì sẽ chiếm dụng các cái đặc điểm khuôn mặt của người châu Á. Trong khi mới có 60 năm về trước, sau chiến tranh Triều Tiên, bác sĩ quân đội người Mỹ đã thực hiện phẫu thuật cắt mắt hai mí để sửa lại đôi mắt châu Á cho các bệnh nhân địa phương để họ trông có thể hấp dẫn hơn và đáng tin cậy hơn trong mắt người Mỹ. Tóm lại, vấn đề ở đây là phụ nữ da màu, dù là da đen, da vàng hay da đỏ, luôn luôn bị kỳ thị vì cái dáng người hoặc là cái khuôn mặt tự nhiên của họ. Trong khi bây giờ thì rất nhiều phụ nữ da trắng sẽ
dùng cái kiểu dáng người đó hoặc là sẽ dùng cái nét mặt đó như là một cái phụ kiện để có thể được khen ngợi và được coi là hấp dẫn hơn. Ở Việt Nam và những nước châu Á khác nhau, cái vẻ đẹp lý tưởng sẽ theo một cái gương mặt mà có những cái feature khá là Eurocentric, tức là một cái gương mặt rất là châu Âu, mũi cao, mắt to, làn da trắng. Và mặc dù cái khái niệm làn da trắng có thể đã bắt nguồn từ trước đấy, vì những người khổ nghèo là những người làm ruộng và da họ rất là đen, trong khi những người làn da sáng thì được bảo vệ và vì thế được coi là quý tộc và đẹp. Nhưng mình nghĩ là dù gì thì colonialism đã cũng ảnh hưởng đến cái khái niệm của white supremacy, tức là luôn luôn nghĩ là người da trắng đẳng cấp hơn những chủng tộc khác. Và mình nghĩ đó cũng là lý do tại sao ở Việt Nam sẽ có những câu nói như là xinh như Tây, hoặc là tại sao cái meme này nó quá nổi tiếng vì nó quá thật. Có người sẽ đi phẫu thuật thẩm mỹ để thay đổi cái bề ngoài của mình, nhưng càng thay đổi họ lại càng không hài lòng với kết quả và họ sẽ tiếp tục thay đổi cho đến khi họ đạt được cái vẻ đẹp hoàn hảo. Cho đến khi một hôm họ đã bị nghiện phẫu thuật thẩm mỹ vì họ đã nghĩ là đó là một cái phương án quick fix, một cái thứ mà họ có thể dùng để fix tất cả vấn đề của họ thay vì đi vào nguồn gốc của vấn đề. Trong xã hội tư bản của mình, sự tự ti tạo ra tiền. Những người mà quyết định đi phẫu thuật thẩm mỹ thường họ sẽ quyết định làm việc đó vì họ cảm thấy tự ti và không hài lòng về ngoại hình của họ. Và những bác sĩ, rồi nhân viên tư vấn, rồi tất cả các loại quảng cáo liên tục tấn công phụ nữ sẽ lợi dụng cái sự bất an đó để cố gắng kiếm được nhiều tiền hơn từ bạn. Và đó cũng là lý do tại sao mình cũng không chắc chắn có thể đồng ý với khái niệm là đi phẫu thuật thẩm mỹ là một cái hành động nữ quyền. Đúng là bạn có cái sự control về cơ thể của mình vì bạn có thể từ xấu xí tự nhiên trở thành xinh đẹp. Nhưng dù gì thì bạn vẫn đang cố gắng lắp bản thân vào một cái mold, vào một cái khuôn cụ thể để có thể được chấp nhận bởi xã hội. Nếu những người phụ nữ quyết định phẫu thuật thẩm mỹ đã không bao giờ chịu đựng cái áp lực của tiêu chuẩn sắc đẹp, đã không bao giờ bị tấn công bởi hàng nghìn quảng cáo ăn sâu vào não bộ, thì liệu họ có bao giờ tự đưa ra quyết định bỏ một đống tiền để đi đập mũi hay là cắt mí mắt rồi trải qua tất cả những đau đớn và khổ sở không? Đó có thực sự là một cái lựa chọn không? Nếu như lý do tại sao mọi người đi phẫu thuật thẩm mỹ là vì xã hội đã khiến họ cảm thấy như là cái bản chất tự nhiên của họ không bình thường. Mình cũng không muốn mọi người hiểu nhầm ý mình là mình làm cái video này để chỉ trích hay là để chê bai những người mà đã đầu hàng trước cái áp lực của tiêu chuẩn sắc đẹp hiện đại. Cái point của mình ở đây là chỉ có những doanh nghiệp có lợi từ cái sự tự ti của phụ nữ, và thường họ sẽ dùng cái marketing theo kiểu hãy trao quyền cho bản thân được đẹp, là để khiến mọi người cảm thấy như họ không phải là nạn nhân mà họ là người được trao quyền. Nói thật là gia đình mình và bạn bè mình đã từng đi phẫu thuật thẩm mỹ hoặc là đã làm những cái treatment như là Botox rồi filler mũi, filler môi, làm ngực. Và bản thân mình cũng đã từng suy nghĩ về việc làm ngực. Đến bây giờ mình vẫn muốn có một cái bộ mông to hơn. Biết đâu vài năm nữa mình sẽ làm. không ai biết được. Rất dễ hiểu lý do tại sao nhiều người sẽ quyết định đi phẫu thuật thẩm mỹ, dù là để thúc đẩy cái sự nghiệp của họ hay là thúc đẩy cái sự tự tin của họ. Dù gì thì pretty privilege là có thật, và ngoại hình của mình sẽ ảnh hưởng rất nhiều đến số phận của mình và đến việc người xung quanh đối xử với mình như thế nào. Trong tâm lý học thì có cái được gọi là halo effect, tức là hiệu ứng hào quang, và đó là một dạng thiên kiến tích cực đối với một người dựa trên một đặc điểm duy nhất. Trong trường hợp này là vẻ đẹp, tức là người xinh đẹp thì cũng sẽ được coi là người thông minh, và cũng sẽ được coi là một người hài hước, và cũng sẽ được coi là một người tốt bụng. Đó cũng là lý do tại sao những nhân vật tốt bụng thường sẽ phải đẹp, còn những kẻ độc ác lại xấu xí. Đương nhiên ai cũng có quyền để có thể đi phẫu thuật thẩm mỹ nếu như họ muốn, và cũng rất là dễ hiểu lý do tại sao họ sẽ làm như vậy. Mình nghĩ vấn đề không nằm ở những lựa chọn cá nhân, mà vấn đề nằm ở cái góc nhìn chung, vì nó cho thấy xã hội của mình nó độc hại như thế nào khi nó liên quan đến chủ nghĩa tư bản, phân biệt chủng tộc và chế độ phụ hệ. Và xu hướng phẫu thuật thẩm mỹ sẽ ảnh hưởng rất nhiều đến những người bị coi là già và xấu, vì họ sẽ càng bị so sánh với những người mà có khuôn mặt hay là dáng được tạo ra một cách nhân tạo. Và giờ cái tự nhiên sẽ càng bị coi là xấu
và không bình thường vì cái vẻ đẹp nhân tạo đã được bình thường hóa. Và vấn đề là không phải ai cũng có tiền để mà có thể đi phẫu thuật thẩm mỹ. Thế nên là sắc đẹp là một đặc quyền không phải ai cũng có. Đương nhiên bạn càng giàu thì bạn sẽ càng dễ dàng đẹp hơn, dù là qua trang điểm hay là chăm sóc da mặt hay là phẫu thuật thẩm mỹ. Và mình càng bình thường hóa việc làm đẹp thì các tầng lớp thấp hơn sẽ càng bị ảnh hưởng tiêu cực. Thế nên là mặc dù việc phẫu thuật thẩm mỹ có thể mang lại cái cảm giác trao quyền cho bản thân, nhưng nó không thực sự trao quyền cho phụ nữ nói chung, vì nó sẽ tiếp tục duy trì cái tiêu chuẩn sắc đẹp mà không dễ đạt được. Mình nghĩ là việc mạng xã hội đã giúp gỡ bỏ những cái kỳ thị về phẫu thuật thẩm mỹ là tốt. Bây giờ những người nổi tiếng và các influencer cũng gọi là transparent hơn về việc họ đã làm gì, ở đâu, như thế nào, thay vì che giấu và phủ nhận khiến người khác nghĩ là Ôi đây là tự nhiên hết đấy. Nhưng đồng thời, giờ các phương pháp thẩm mỹ đã được phổ biến đến mức nó trở thành một cái xu hướng. Khi các influencer hay là KOL đăng bài về phẫu thuật thẩm mỹ, rất có thể đó chỉ là quảng cáo vì họ được sponsor, và đương nhiên là họ sẽ không nói về những cái rủi ro hay là nguy hiểm. Và đó cũng là một cách mà thông tin sai lệch được lan truyền. Mọi người nên nhớ là dù những người đó đã trải nghiệm và đã tìm hiểu đến đâu thì họ cũng không phải là chuyên gia. Chưa kể là cái việc xu hướng phẫu thuật thẩm mỹ sẽ tạo ra một cái demand về phẫu thuật thẩm mỹ quá cao so với lượng bác sĩ có trình độ. Điều này có nghĩa là ngày càng có nhiều phòng khám không có giấy phép, không đủ trình và có thể dẫn đến tử vong. Không biết mọi người nghĩ gì chứ cá nhân mình thì thấy rất là chán ngấy với việc nhìn thấy hàng trăm, hàng nghìn khuôn mặt y hệt giống nhau. Thực ra mình có đọc một cái bài trên The New Yorker tên là The Age of Instagram Face, tức là thời buổi gương mặt Instagram, và mình đã hiểu là cái gương mặt mà mình cảm thấy chán ngấy chính là cái gương mặt đó. Like it's a thing. Mình nghĩ là con người hiện đại đang bị tiếp xúc quá nhiều với những người quá đẹp, dù là ngoài đời thật hay là ở trên mạng xã hội. Và việc đó đã hoàn toàn làm sai lệch cái khái niệm về ngoại hình của một con người. Đương nhiên so sánh bản thân là một cái bản năng cơ bản của con người, nhưng giờ mình không chỉ so sánh bản thân với những người nổi tiếng hay là những influencer, mà mình thậm chí còn sẽ so sánh bản thân với cái phiên bản đẹp hơn của mình khi mình bị nghiện dùng những cái filter rồi những cái app mà làm trông mình kiểu 20% đẹp hơn, 20% thon hơn, chỉ với một nút ấn mà nhìn mình xinh đẹp hơn hẳn. Và đương nhiên là khi mình bỏ cái filter này ra, tự dưng mình cảm thấy như kiểu là cái khuôn mặt mình có vấn đề. Tác động của mạng xã hội trên cái mental health của phụ nữ, và đặc biệt là những bạn gái trẻ, đã được ghi nhận và nhắc đến rất là nhiều, liên kết đến trầm cảm, tự ti, lo lắng và không hài lòng về cơ thể. Và việc này chỉ cho thấy là những tiêu chuẩn sắc đẹp và cái sự lão hóa vẫn là một cái áp lực không bình đẳng đối với phụ nữ, vì phụ nữ luôn được dạy là giá trị của bản thân sẽ dựa vào cái ngoại hình của mình. Vì phụ nữ có nếp nhăn sẽ không có giá trị bằng gái trẻ 20 tuổi. Nhất là trong mắt đàn ông. Tại sao xã hội lại làm cho phụ nữ cảm thấy xấu hổ vì lão hóa, trong khi đó là một điều rất là tự nhiên? Mình nghĩ thay vì tránh các cái nếp nhăn thì mình nên biết ơn vì có được cái dấu vết của cuộc sống trên cơ thể. Nói thì dễ, làm thì khó. Tóm lại là nếu như tiêm filler, botox, nâng mũi, cắt mí hay làm ngực sẽ khiến bạn cảm thấy thoải mái và tự tin hơn về bản thân, thì hãy thực sự suy nghĩ và nghiên cứu tìm hiểu, vì đó sẽ là khuôn mặt hoặc là cơ thể của bạn trong có thể suốt quãng đời còn lại của bạn. Bạn hãy tìm hiểu những nguy cơ là gì, không chỉ 1 năm về sau mà 10 năm và 20 năm về sau. Liệu bạn có thể đợi thêm 1 năm trước khi đưa ra quyết định không? Mà biết đâu 1 năm nữa công nghệ nó sẽ cao hơn và bạn sẽ cảm thấy sure hơn bao giờ hết. Ý mình ở đây là đừng chỉ đưa ra một cái quyết định chỉ vì xung quanh bạn tất cả mọi người đang làm việc đó, vì nó chỉ là một cái trend, nó chỉ là một cái xu hướng. Ngoài ra mình muốn nhắc tất cả mọi người là không ai có thể luôn luôn tự tin 100% về cái ngoại hình của mình. And that is okay. Giá trị của bạn không nhất thiết phải là cái ngoại hình của bạn. Bạn có thể không thích cái mũi của mình vì cảm thấy nó xấu, nhưng mà vẫn có thể cảm thấy có ơn vì cái chức năng của nó mang lại cho bạn là để thở oxy, để sống, để ngửi những mùi rất là thơm. The rice smells so good. Mình nghĩ là yêu cơ thể của mình hơn cái ngoại hình của nó, đó mới thực sự là trao quyền cho nữ giới. Cảm ơn các bạn đã xem video này của mình. Hãy cho mình ý kiến về chủ đề này ở comment dưới đây. Và đừng quên subscribe.
Hẹn gặp lại ở video tiếp theo. Peace!